Hello anh em, chào mừng anh em quay lại với thế giới của Coven cùng Maximon. Sau một hồi mò mẫm bế tắc, cuối cùng chúng ta cũng đã tìm được manh mối để vẽ bức màn của các bí ẩn trong cái thế giới đau thương này. Nhưng liệu còn bất ngờ gì đang chờ đón ở phía trước? Chúng ta hãy cùng tìm hiểu nhé. Anh em nhớ bật CC để xem phụ đề nhé. Nghe theo lời của Mia, chúng ta đến Rune City tìm bức tượng bị bỏ hoang, và cơ quan trong nó đã mở ra một lối đi mới. Tiến sâu vào con đường bí mật, ta tìm ra một nhánh cây lapis khô héo, và dựa vào lớp ven từ nó, cuối cùng ta đã đến được một nơi gần như chưa Revenant nào đặt chân đến từ sau sự kiện Queen, trừ một số kẻ đặc biệt. The Hero of Sacred Blood. So, every spring we've found so far leads back to here. Come on, let's head in. The source can't be far off. Về cá nhân mình mà nói, địa điểm này gần như giống hệt Cathedral của Dark Souls. Mình cho rằng các bạn nào đã trải nghiệm qua Dark Souls 1 và 3 sẽ không lạ lẫm gì với nó. Khu vực này được thiết kế tương tự như một mê cung rộng lớn, có thể khiến chúng ta phải tốn hàng giờ, thậm chí là vài ngày để vượt qua. Đi được một quãng, ta đụng độ một con boss đang canh giữ lối đi. Dường như có cái gì đó vô cùng quan trọng ở đằng sau nó. Đây là một con ma sói cuồng chiến đã bị biến dạng, đến mức cũng rất khó để nhìn ra được nó là sói nếu như ta không biết tên nó là Archenwolf Berserker. Bắt đầu thì nó không khác gì lắm so với cái con boss trước kia, cũng to xác và vụng về. Nhưng thật ra nó đã cố tình giấu nghề. Chỉ đến khi trận chiến cao trào, nó mới tung ra các huyết thuật diện rộng để tấn công ta từ xa, khiến ta mấy lần mém chết. Đúng là lũ ở dưới đây ở một trình độ khác hẳn trên mặt đất, nhưng chỉ bấy nhiêu đó thì sao đủ sức làm khó dễ ta. Đấu thêm vài hiệp, cuối cùng con sói ghẻ cũng ngã xuống. Ngay sau đó, lối đi bị phong ấn cũng đã được thông thoáng. Ở trước mắt ta là một dấu tích được đánh dấu lại bởi một thanh binh khí. Nhìn kỹ hơn thì nó giống như là bia mộ của một chiến sĩ đã hy sinh trên chiến trường, và đặt trên đó là một mảnh ký ức vô cùng đặc biệt. Nếu anh em nào để ý kỹ thì sẽ thấy thanh vũ khí này giống hệt như vũ khí mà Io đã sử dụng khi mới sát cánh cùng ta. Cách duy nhất để giải đáp cho việc vì sao nó lại nằm ở đây và còn được canh giữ bởi một con boss chính là khám phá mảnh vỡ ký ức này. Nhưng điều không ngờ nhất là mảnh vestige này chính là ký ức của riêng ta. Ở phân cảnh đầu tiên, khi ta chạm vào thanh kiếm bên bờ vực, hình ảnh Silva, lãnh đạo tối cao của Revenant, hiện ra cùng với vô số Revenant khác đang kề cạnh bên ông. Ông đã nói về tình hình chiến sự hiện tại trong cuộc chiến với Queen lúc đó, cuộc chiến mà chính ta cũng đang tham gia, và về những Revenant không may đã bị biến thành Lost, rồi bị thao túng dưới sự điều khiển của Queen. Tuy nhiên, ông vẫn tự tin và tiếp tục động viên, an ủi những chiến binh may mắn đang hiện diện trước mắt ông. Ông muốn mọi người hãy luôn ghi nhớ những đồng đội của mình và sự hy sinh của họ. Ông tuyên bố rằng khi cuộc chiến này kết thúc, kẻ chiến thắng chắc chắn là chúng ta, những Revenant. Ở phân cảnh kế tiếp, nhịp độ cuộc chiến được đẩy lên cao trào. Những người đồng đội của ta cuối cùng đã đối mặt với Queen. Thế nhưng Queen đã nhanh chóng quét sạch bọn họ. Và lúc đó cũng chính là lúc ta tỉnh dậy giữa giường bệnh. Không phải là tỉnh dậy khỏi thế giới ký ức, mà vẫn là trong đó. Ta sẽ phải tự trải nghiệm lại toàn bộ những gì mà ta đã từng trải qua, tự gom lại những mảnh vụn ký ức của chính mình. Người đầu tiên nói chuyện với ta sau khi tỉnh lại là một nữ quân y xinh đẹp, Karen. Và nếu anh em còn nhớ thì đây chính là chị của Louise. Cô vốn đã bị Queen giết cùng với Louise, nhưng cũng như em trai, cô trở thành một Revenant và tham gia vào chiến dịch Queen Slayer. Vết thương ở tim do Queen gây ra lần đụng độ trước làm cô khá lo lắng. Nhưng sau khi làm một số thủ tục kiểm tra cơ thể ta, Karen khẳng định mọi thứ đều ở mức ổn định.
The Queen's miasma has been growing thicker. When you're fighting, just remember to hang on to this, no matter what. Khi cuộc nói chuyện đang dở dang, bỗng tiếng còi vang lên, báo hiệu cho cuộc chiến sắp đến. Looks like it's time for the meeting. I know you're probably not feeling up to it. Ta chạy ra ngoài và gặp một nhân vật quan trọng trong chiến dịch này. Một chiến binh mạnh mẽ không thua kém gì Silva. Đó là Jack. Hay dễ hiểu hơn, chính là Hunter mà ta đã gặp ở hiện tại. Jack nói rằng Queen đã phá vỡ tuyến phòng ngự cuối cùng và đang tiến tới đây, trụ sở của quân Revenant. Thế nhưng, Queen đã bị thương trong trận chiến trước. Vậy nên đây cũng chính là cơ hội ngàn vàng cho chúng ta đánh bại cô ta. Anh cũng không quên nhắc chúng ta không được uống máu của Queen. Và những kẻ làm như vậy đều mất đi lý trí và trở thành Lost. Watch your backs out there. Got it? Right. Ngoài ra, chính ta đã được Jack trong vào nhóm vì những thành tích mà ta đạt được trong cuộc chiến lần trước. Ta và Jack bắt đầu cuộc hành trình băng qua những khu vực tràn ngập Lost, hướng thẳng đến địa điểm của Queen. Ở dưới đoạn đường, ta thấy được một missile. Jack đưa ta một lọ thuốc để nhỏ vào nó, khi nó kích hoạt trở lại và xóa bỏ toàn bộ chuyên khí xung quanh. Và ta có thể cởi bỏ mặt nạ mà không lo việc trở thành Lost trong một khoảng thời gian. Don't worry, we won't need our masks here. Jack nói rằng thứ thuốc đó là từ một phần của Queen Project trước khi Queen phát điên, và nó được chế tạo ra từ máu của Queen, có thể giúp xóa bỏ chứng khí, đồng thời hỗ trợ khả năng hồi phục của Revenant, cũng như mặt nạ mà tất cả Revenant đang đeo hiện tại cũng đều từ dự án Queen mà ra. Thật chớ trêu thay khi chúng được tạo ra để giúp Revenant phát triển lên một tầm cao mới, nhưng giờ đây chúng là được dùng để chống lại chính cái cội nguồn nó tạo ra chúng. Đây được xem như một thảm bại. Dù sao, đây cũng là một manh mối tương đối lớn đối với việc khám phá thân phận thực sự của ta sau này. Thế nhưng, đó lại là một câu chuyện sẽ kể sau. Queen cũng là một Revenant như chúng ta. Cô cũng chia sẻ lý tưởng về một thế giới yên bình. Dù vậy, không như ta, cô ấy có triển vọng để vươn cao hơn nữa. Thế nhưng Queen đã bị nuốt chửng bởi chính sức mạnh của mình và trở thành một con quái vật với cơn khát máu không cách nào dập tắt được. Và giờ đây, ta chỉ còn hai lựa chọn: ăn hoặc bị ăn, giết hoặc bị giết. Và đương nhiên, chắc chọn làm kẻ đi săn, chọn hướng đi mà anh có thể tiếp tục tồn tại. Cuộc hành trình của chúng ta tiếp tục cho đến khi bị phục kích bởi một Lost khá mạnh. Từng là một Revenant dũng mãnh, nay đây trở thành cận vệ thân tín nhất của Queen với cái tên Queen Knight, một vệ sĩ hùng mạnh và trông rất oai. Bề ngoài không khác gì một hiệp sĩ rồng với một khiên và một kiếm trên tay, chưa kể là có cả hai cánh ở phía sau lưng. Không hổ danh là một hộ thần cho nữ hoàng. Sức mạnh của nó kể ra là mạnh nhất so với những con boss ta từng gặp. Và cuộc chiến càng khó khăn hơn khi nó sử dụng đôi cánh của mình. Dù vậy, phe ta cũng không hề thua kém, vì đội trưởng Jack cũng ngang ngửa một con quái vật.
Sau khi bán hành cho tên kỵ sĩ, Queen lập tức nhập cuộc. Và giờ đây, hai trong số những Revenant mạnh nhất, đối đầu với ác hậu được sinh ra từ chính những Revenant. How many of them are there? Did I make it? Silva. I'll take the spear. All right, gang. This is the moment of truth. Nhờ có Silva dùng sức mạnh của mình phong tỏa những mũi giáo của Queen, ta và Jack đã có thể tiếp cận được cô ả. This creature will never hurt any of my people again. At last, you can know peace. Dù vậy, Queen vẫn không trở thành con mồi dễ sơi. Ta bị đánh bay chiếc mặt nạ của mình, đồng nghĩa với việc ta chắc chắn sẽ trở thành Lost. Ta gồng mình khuỵu xuống trong đau đớn. Jack nhanh chóng phóng kiếm đánh lại hướng Queen trước khi cô có thể hoàn toàn kết liễu ta, và có lẽ sẽ lợi dụng ta để đổi chiều dẫn chiến. Nhờ pha xử lý nhanh trí đó mà ta có thể dùng chút sức tan của mình tung một đòn chí mạng vào tim Queen khi cô sơ hở. Và điều bất ngờ hơn chính là phản ứng của Queen. Gương mặt của cô không phải là đau đớn, oán hận hay giận dữ. Cô đưa bàn tay của mình đặt lên má của ta và nở một nụ cười thanh thản. Nó giống như một lời cảm ơn vậy. Ta rút móng vuốt của mình ra, rồi Queen gục xuống và dần tan thành tro bụi. Nhưng sẽ thật tốt nếu mà việc kết thúc như vậy. Ngay khi Silva và Jack tiến đến gần ta, thì một mắt của ta dần chuyển sang xanh dương và sáng lên, giống như khi ta kích hoạt mảnh vỡ ký ức. Nhưng lần này, cái kết dành cho ta chính là trở thành Lost. Tuy nhiên, Well suy done. cho cùng thì đây vẫn là cái kết tốt nhất nên xảy ra. Thế nhưng, điều tồi tệ nhất là diễn ra thay vào đó. BOA Parasite của Queen đã xâm nhập vào cơ thể ta, và ta có thể sẽ trở thành kiên kế vị. Was truly Việc đổ mờ mắt cũng gần như minh chứng cho việc đó. Jack và Silva tỏ vẻ ngưỡng mộ, tôn trọng sự hy sinh anh dũng của ta. Nhưng tình cảnh bắt buộc, Jack tung đòn kết liễu cực chuẩn vào trái tim của ta, với hy vọng ta sẽ không thể sống lại. Cú đánh đó khiến ta ngã xuống vực và dần tan thành tro bụi. Ký ức về quá khứ của chúng ta kết thúc. Quay trở lại hiện tại, ta mở khóa được Blood Code của chính mình. Queenslayer, sát hậu. Vậy ta, nhân vật chính, thực ra đã chết. Vậy ta của hiện tại là gì? Tại sao ta lại ở đây? Và ta thực ra là ai? Là cái gì? Dù sao, ta cũng sẽ sớm có câu trả lời thôi. Mình sẽ hạn chế spoil hết mọi tình tiết ngay tại thời điểm này. Mọi bí ẩn sẽ được giải đáp vào đúng thời điểm nhé. I'm thrilled we can work together again. Trước khi tiếp tục cuộc hành trình, Karen. ta sẽ để tiếp với ký ức của một nhân vật cực kỳ quan trọng, Oh, and Aurora Valentino, okay. một trong những nhà nghiên cứu đứng đầu và điều hành Queen Project, Hard to believe that. cũng là một trong những người bạn thân nhất của Karen, chị gái của Louise. I guess that also Nhưng mảnh vỡ ký ức của Aurora có thể được tìm quanh Cathedral. Father Time is a strict Ở mảnh vỡ đầu tiên, chúng ta lại một lần nữa trở về với quá khứ, by. với bối cảnh trước Queen, trước cả Revenant. Quá khứ của một thế giới yên bình thuộc về loài người. Chúng ta có thể thấy được quá trình mà Karen và Aurora cùng nhau làm việc và nghiên cứu BOA Parasite. Họ phát hiện ra rằng thứ ký sinh này có thể phục hồi toàn bộ tế bào đã mất của một sinh vật. Chỉ cần tìm và chặn được nguyên nhân khiến vật chủ phát điên, thì đây sẽ là sáng chế khoa học có thể cứu được vô số người khỏi bệnh tật, thậm chí là đưa con người lên một tầm cao mới. Power can be harnessed. It will start a revolution in medicine. We can make this happen, Karen. I know we can. Thế rồi, đại thảm họa xảy ra. Cả thế giới bỗng chốc trở thành đống hoang tàn. What happened?
Và rồi những thí nghiệm Revenant đầu tiên được đưa ra khi những chiến binh bị biến thành những xác chết di động. Chính là những Revenant thế hệ đầu để chiến đấu với những quái vật khủng khiếp đang đe dọa và để loài người đến bờ vực diệt vong. Thế nhưng những Revenant thế hệ đầu tiên lại có cơn khát máu quá lớn đến mức không thể kiểm soát được, khiến họ mau chóng trở thành Lost, và có thể nói còn nguy hiểm hơn cả lũ quái vật ngoài kia. Điều này khiến Silva tìm đến Aurora và Karen để tiến hành Queen Project, tạo ra một Revenant với sức mạnh của một vị thần và không còn bất kỳ cơn khát máu nào nữa. Karen và Aurora đồng ý tham gia vào dự án đó và trở thành một trong những nhà nghiên cứu đứng đầu. Tuy nhiên, những việc xảy ra tiếp theo chắc anh em cũng đã rõ. Niềm hy vọng cuối cùng của Revenant và nhân loại đã trở thành một con quỷ mang tuyệt vọng cho tất cả. Cũng như Karen, Aurora trở thành nạn nhân dưới bàn tay của Queen. Ta tiếp tục cuộc hành trình của mình đi đến cuối Cathedral. Người đang đứng đó chờ ta là Io, hay có lẽ là vậy. Io? Người đầu tiên trong nhóm nhận ra sự khác biệt lại là Yakumo. Cô gái trước mặt ta đây không phải Io, mà là một người khác, dù rằng ngoại hình của họ giống hệt nhau. Điều này gợi lên câu hỏi rằng cô gái này là ai? Tại sao cô ta lại ở đây? Và cô ta có liên hệ gì với Io? Nhưng đó sẽ lại là một câu chuyện trong một lúc khác. Cô gái đưa ta mảnh kia cuối cùng của Aurora và quỳ xuống cầu xin ta hãy sử dụng sức mạnh của mình để kích hoạt nó. I beg of you. I beseech you. Use your power now. Ở mảnh ghép ký ức này, nó đã đưa chúng ta đến một khoảng thời gian xa hơn so với cuộc chiến của Queen một chút. Aurora nay đã trở thành một Revenant. Cô đã nhận lấy một mảnh vỡ gì đó và tự nhốt mình sau một cánh cửa lớn. Cô tự hỏi rằng Karen liệu có đang ổn. Nhưng rồi, cô lại dần dần mất đi lý trí, cũng như quên đi quá khứ của mình. Dù cô có cố gắng đến đâu, chuyện gì đã xảy ra với Aurora sau sự kiện của Queen? Câu trả lời nằm ngay phía sau cánh cửa lớn đằng sau cô gái. Cánh cửa y hệt như trong ký ức vừa rồi mà ta được chứng kiến, nơi Aurora đã giam mình trong cô độc. Dù thế, việc mở cánh cổng đó cũng không phải là một điều dễ dàng gì. Yakumo, người khỏi nhất nhóm, cố gắng dùng toàn bộ sức lực của mình để đẩy nó ra. Nó cũng không nhúc nhích. Nó chỉ mở ra khi Lida, cô gái có ngoại hình và các cơ sự giống hệt Io, hướng dẫn ta đặt bàn tay lên nó. This way. Lớp hàng rào bảo vệ dần biến mất. Cánh cửa mà đang lẽ ra không ai được phép mở. Đây là sắp giải phóng bí mật lớn nhất của toàn bộ thế giới Revenant. Khi ta bước vào, nằm chính giữa căn phòng rộng lớn, không phải là Revenant mang tên Aurora, cũng không phải là Lost, mà là một sinh vật khổng lồ nửa người nửa sói, nhìn như là một vị thần trong thần thoại nào đó, với bốn tay khá là oai hùng và thần bí. Nhưng đừng để bề ngoài đánh lừa. Sự hiện diện của nó ở đây không phải là để nghe những lời cầu nguyện, mà để tiêu diệt chúng ta. Đúng chất với vẻ ngoài thần thánh của nó, đòn đánh của con quỷ này không đơn điệu như những con Lost ở ngoài kia. Nó sở hữu các loại phép thuật tự nhiên như lửa, điện và băng, nhưng nó chưa phải là toàn bộ khả năng của nó. Không những có thể điều khiển được các nguyên tố để tấn công ở mọi phương hướng, mà nó còn tận dụng được để phòng vệ với các đòn diện rộng để lùi cái địch đi xa. Nhưng quy luật muôn đời là các pháp sư phải chấp nhận máu giấy. Cũng không quá lâu để ta học được mánh khóe của nó và hạ gục nó. Như phần thưởng, một mảnh vestige khổng lồ hiện ra. Nhưng Yakumo lập tức nhận ra có điều gì đó không ổn và nói mọi người cẩn thận. Vestige?
But look at the size of it. Hold it. Something's Các luồng sáng tỏa ra từ xác con quái vẫn còn loảng phảng trong căn phòng, bắt đầu tụ họp lại quanh mảnh vỡ này. Và con quái vật mà ta vừa đánh bại lại một lần nữa tái sinh với tốc độ nhanh không tưởng. Có lẽ cách duy nhất để đánh bại nó bây giờ chính là phá hủy mảnh vỡ ký ức khổng lồ đó. vestige controlling the regeneration somehow. That's it. We have to destroy it. Now you're speaking my language. Sau khi một lần nữa đánh bại nó, Yakumo và Mia cố gắng dùng vũ khí của mình để phá hủy mảnh vỡ ký ức, tránh việc con quái vật tái sinh một lần nữa. Nope, not even a scratch. What's the plan? It'll regenerate soon. It's about to. Nhưng mọi thứ đều vô dụng, không có bất kỳ thứ gì có thể xuyên qua được nó. Lúc này, ta tiến lên phía trước. Dường như ta biết rõ mình phải làm gì. Lời nói của Lida, Dio khuyến khích và động viên ta ùa về trong trí óc ta. Fragments of blood code. You can stitch them together with threads of memory. It's all right. You can do it. Và đặc biệt, ta có cả lời chăn chó cuối cùng của Queen để lại cho ta. Làm ơn, hãy cứu tất cả mọi người. Everyone. Ta đưa cánh tay của mình chạm vào mảnh vỡ ký ức khổng lồ đó và kích hoạt nó. Nó phản ứng bằng cách xúc tu tự vệ như muốn đâm xuyên người ta. Nhưng với dòng máu của Queen chảy bên trong, ta hoàn toàn có thể khống chế được nó. Cánh cổng ký ức lại một lần nữa được mở ra. Thế nhưng, đây không phải là ký ức vụn vỡ như những lần trước, mà đây là của chính Aurora, người chứng giữ căn phòng lớn này. Nhưng vì sao một Revenant lại có thể biến thành một sinh vật như vừa rồi? Tại sao nó không giống như cái con Lost khát máu ngoài kia? Không lẽ là có một thế lực nào mới mà ta chưa khám phá ra? Mọi giải đáp đều nằm ở nơi này. Ký ức của người chịu trách nhiệm khai thác Bioa Parasite và là một trong những nhà nghiên cứu chính của Project Queen. Đầu tiên, ta thấy được Silva tuyên bố một kế hoạch. Đó là chia tách cơ thể của Queen thành những mảnh vỡ ký ức khổng lồ và phong ấn nó vào những successor, những kẻ kế vị. Những successor bị phong ấn cùng Queen sẽ không bao giờ được nhìn thấy ánh sáng mặt trời một lần nữa. Họ sẽ phải cùng nó chìm vào giấc mộng vĩnh hằng cho đến khi họ biến thành Lost. Ban đầu, Aurora hoàn toàn không đồng ý với việc đó. Cô thắc mắc, vì sao không thiêu rụi cái mối đe dọa đó một lần và mãi mãi, mà lại thi hành cái kế hoạch loằng ngoằng phức tạp này? Nhưng việc thì cũng đã rồi. Silva chỉ đến để thông báo cho cô về kế hoạch nói trên. Ngay từ đầu, chính ông cũng không định hỏi ý kiến của cô rồi mới quyết định. Bởi vì thực tình thì ông cũng đã thử mọi cách rồi mới tuyệt vọng lên kế hoạch này. Và chính ông cũng trở thành successor, như một mảnh vỡ ký ức của con gái, rồi ngồi vào ngai báo vĩnh cửu của mình. Lý do ông phải đưa ra quyết định này là vì chiến dịch Queen Slayer đã thất bại. Dù rằng một người hùng đã xuống tay kết liễu được Queen, thế nhưng không giống như những Revenant thông thường sẽ chết khi trái tim bị phá hủy. Queen thật sự bất tử. Dù cô hủy hoại đến mức nào đi nữa, cô ta vẫn sẽ tái sinh bằng cách này hay cách khác. Mọi thứ đều đi vào bế tắc. Và đó là lúc Silva nghĩ đến việc tạo ra các successor. Sau đó một thời gian, Aurora cũng quyết định trở thành successor và nói với Jack về quyết định của mình. Dù rất nhiều lần Jack đã hỏi cô rằng liệu cô có chắc muốn chìm vào giấc ngủ vĩnh hằng hay không. Thế nhưng chính Aurora cũng đã trả lời rằng tôi không hứng thú với việc phải sống một cuộc sống giả dối. Cô đã làm quá nhiều, cũng như trải qua quá nhiều. Và dù cô có muốn phủ nhận, thì chính cô cũng đã có phần tạo ra Queen, có phần gây ra sự chết chóc cho thế giới này. Có lẽ với chính bản thân mình, cô không hơn gì một con quái vật. Cô xứng đáng bị phong ấn vĩnh viễn cùng nó, cùng Queen, con quái vật mà cô đã tạo ra. Và còn một điều nữa, một bí mật mà Aurora giữ kín trong lòng của mình. Bởi vì người mà cô coi trọng nhất cũng đã trở thành successor, nên cô muốn chia sẻ gánh nặng với người đó. Cô muốn được phong ấn cùng người đó, trở thành tấm khiên cuối cùng bảo vệ người mà cô yêu quý nhất, kể cả trong giấc ngủ vĩnh hằng của mình. Người này không ai khác ngoài Karen. Khi đi đến cuối mảnh vỡ ký ức,
một điều kỳ lạ đã xảy ra. Không như một ký ức thông thường, ta đã thực sự gặp được Aurora ở bên trong chính ký ức của cô. I'll be honest. Khi nhận ra Louise, cô đã nói mình chưa bao giờ ngờ rằng sẽ gặp lại cậu ấy trong tình cảnh như thế này. Cô xác nhận tất cả những gì trong ký ức vừa rồi là sự thật, rằng Queen vẫn còn sống và một chuỗi người đã hy sinh thân mình để phỏng vấn cô ta lại, và Aurora chính là một trong số đó. Nhưng như ta đã biết, Queen được chính tay ta hạ gục với một đòn chí mạng xuyên tim. Theo lý thì Revenant mất đi trái tim sẽ vĩnh viễn không thể hồi sinh trở lại. Giacomo cũng tò mò như ta và hỏi tại sao mọi thứ đã không chấm dứt ở thời điểm đó. Aurora giải thích, theo lý là vậy, Queen cũng chỉ là một Revenant theo căn bản, nhưng khả năng phục hồi của cô ta đã vượt qua khỏi sự hiểu biết của các nhà khoa học lúc bấy giờ. Queen đã trở thành bất tử của bất tử, một cảnh giới cao hơn. Cách mà chúng ta giữ Queen không hồi sinh là hy sinh những Revenant khác. Những Successor có khả năng chấp nhận tế bào của Queen, và đó có lẽ cũng chính là nền tảng đã tạo nên chính xã hội Revenant hiện tại. Thế nhưng dù đã bị phỏng vấn, khao khát được sống của Queen vẫn không thể dập tắt. Nhưng mảnh vỡ ký ức sẽ gây cho Successor những đau đớn không thể nào diễn tả được. Và kết quả là họ sẽ bị biến thành những con quái vật. Như Aurora đã hóa thành sinh vật nửa người nửa sói khổng lồ ngoài kia, một sinh vật gần với Lost, và có lẽ một lúc nào đó cũng sẽ trở thành Lost, để những mảnh vỡ của Queen có thể thoát ra và tái hợp với nhau một lần nữa. Thế nhưng Aurora đã nói rằng chính sức mạnh của ta đã phục hồi lại nhân tính của cô, và ta có khả năng nhận lấy máu của Queen mà không phải trở thành Lost. Ta có sức mạnh để dập tắt những relic, những mảnh vỡ của Queen mãi mãi. Aurora cầu xin ta hãy làm điều đó, hãy giải thoát cho những Successor khỏi đau khổ mà họ đang phải chịu đựng. Cô cũng không quên chỉ ta cách tìm ra những Successor khác, đó là thông qua những cánh cổng có hoa văn đặc biệt. Đồng thời cô cũng chỉ ra rằng tại đây cũng chính là nguồn của toàn bộ Blood Pit, nơi mà đáng lẽ ra là đích đến cuối cùng của chúng ta. Và lời cuối cùng, Aurora cầu xin Louise hãy chăm sóc người đang yên nghỉ sau cánh cửa mà cô luôn cố bảo vệ. Rồi cô dần hóa thành đá. Có những cái kết quả của một Successor khi bị lấy đi mảnh vỡ của Queen mà mình bảo vệ, đó là cái chết. Ở thời điểm này, ta sẽ có hai lựa chọn. Nếu rời đi, Aurora sẽ thật sự chết, mãi mãi, cũng như điều mà cô mong muốn. Thế nhưng, nếu ta đã thu thập đủ toàn bộ ký ức của cô, ta sẽ có một lựa chọn khác. Đó là hồi sinh Aurora bằng cách trả lại toàn bộ ký ức lẫn mảnh vỡ của Queen về cho cô. Quyết định này của ta sẽ ảnh hưởng rất lớn tới các sự việc xảy ra sau này. Sau khi được hồi sinh, Aurora trở lại hình dạng nửa sói nửa người của mình, nhưng lý trí của cô đã quay trở lại. Đồng thời, cô xin chúng ta hãy đến với những Successor khác, và với sức mạnh này, có lẽ họ sẽ có thể tìm lại được yên bình trong chính tâm trí mình. Rồi vì một lý do nào đó, Aurora cảm thấy buồn ngủ, giống như một tác dụng phụ của việc được hồi sinh và trở lại lý trí. Cô dần chìm vào trong giấc ngủ và để cánh cửa của canh gác bấy lâu nay rộng mở cho chúng ta bước vào. Đằng sau cánh cửa này, y như những lời trong ký ức của Aurora đã kể, thì ngủ trong đó chính là Karen, chị của Louise. Nhưng nào ngờ, cảnh tượng trước mắt thật là không tưởng tượng nổi. Karen chính là cội nguồn của Blood Pit. Cảnh tượng này đặc biệt xúc động đối với Louise, và anh vô cùng tức giận khi biết được rằng nỗi đau và nước mắt của chị mình
chính là thứ đã giữ lấy mạng sống cho rất nhiều Revenant. Louis. Yakumo khuyên cả nhóm hãy để cô ta một mình. Let's just give him a Louis cần mỗi thời gian để nguôi cơn giận, cũng như là để đoàn tụ với chị gái trong riêng tư. Sau khi xin lỗi mọi người vì đã quá kích động, my composure. Louis tìm tính trở lại và phân tích tình hình cho cả nhóm. I'm okay now. Now we know that the Nguyên nhân mà Lapid càng ngày càng hao hụt a part of the chính là do sức mạnh của Queen đang ngày càng lấn áp các Successor. Và giải pháp duy nhất là phải giải cứu tất cả các Successor còn lại way to end this. trước khi Queen có cơ hội phóng đây trên và hồi sinh trở lại. Và ta chính là con ác chú bà duy nhất mà Louis có. Listen, that power of yours, it's the only hope we have right now. Và cô ta cũng cảm ơn You're here. vì ta đã luôn đồng hành cùng mọi người trong cái nhiệm vụ chấm dứt nỗi đau khổ của Revenant. Let's find the successors before the queen is resurrected. Sau khi cả nhóm củng cố lại được tinh thần, cũng như đã tìm ra được một manh mối lớn để tiếp tục hành trình, cả nhóm quay về cái đại sảnh mà Aurora đang ngủ thiếp đi. Karen, we'll be back for you. Just hold on. Nhưng đột ngột, chắc từ đó xuất hiện là đỡ tấn công Mia. May thay, Yakumo đã nhanh tay đỡ đòn và phản công. The hunter. Có lẽ chắc đã đến đây để thu thập số lượng Lapid cần thiết cho bản thân mình. Cuộc đụng độ này là lần thứ hai giữa hai bên, nhưng đây là lần đầu tiên chắc chấp nhận mặt đối mặt với ta, người mà hắn đã tự tay kết liễu trong quá khứ. Không thể tin vào sự hiện diện của ta ở hiện tại. Chắc sử dụng năng lực gì đó để nhìn rõ hơn nguồn gốc sức mạnh của ta. Một nguồn aura xanh biếc tỏ ra từ cơ thể ta khiến Jack hiểu rằng đây là khả năng thích nghi với máu của Queen, và khả năng làm yếu đi hiệu ứng từ các relic của ta không khác gì như Eva, và thậm chí còn mạnh hơn. Power to calm the relics. It's just like Eva's. No, it's even stronger than hers. Hắn ngỏ lời mời ta về đội của hắn và bảo Join with us, Karen. sẽ thật là đáng tiếc khi mà lãng phí đi nguồn sức mạnh như vậy. It would be a Thế shame nhưng to waste đây là một lời mời khá sức láo, cộng thêm câu đá xoáy của Jack chỉ có thể dẫn tới một cuộc ẩu đả. We'll do our best to shield you. Just remember to protect your heart. very well. In that case, There's a heap of things I want to know. And you will tell me. I'll make you tell me. Nhưng quả thật chắc không hề đơn giản. Hắn ta dễ dàng 1 cân 4. Tuy nhiên, Eva đã phá mất cuộc vui khi cô chạy ngang và ngăn Jack lại, không để cho anh quá tay. why are you here? To keep you from going too far. Eva, Đồng ý rút lui vì Eva có vẻ như đang trong tình trạng bất ổn. I'll leave. Trước khi đi, Jack vẫn quay sang bảo ta nên cân nhắc kỹ lưỡng lời đề nghị của hắn But remember, và hứa chắc chắn sẽ quay lại tìm ta trong tương lai. give my offer some thought. Dứt lời, cả Jack và Eva biến mất nhanh chóng y hệt như lần trước, để lại cả nhóm với nhiều thắc mắc hơn về hai nhân vật thần bí này. Các bí ẩn của thế giới đau thương này đang dần được giải đáp. Nhưng liệu việc tìm kiếm các successor còn lại có yên bình hay còn khó khăn hơn mọi khi? Chúng ta hãy cùng tiếp tục ở phần sau nhé.